Lớp vẽ Nina xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một bài vẽ về một chú tiểu. Và không gian này mình chọn không gian của một nơi chốn thiền môn. Tuy nhiên là mình vẽ chú tiểu khá là cute, nên là các bạn có thể vẽ theo mình bài này nhé. Bài này thì mình sẽ vẽ một chú tiểu đang ngồi chắp hai tay lại, và bên cạnh chú tiểu sẽ có một chú pet, chú cuốn khá là dễ thương. Cách vẽ bài này khá là đơn giản ha. Các bạn có thể vẽ một hình tròn ở phía trên, và ở phía dưới các bạn vẽ hình tam giác. Sau đó các bạn nối các nét line lại thì các bạn sẽ có một cái hình chú tiểu đang ngồi chắp tay. Và vị trí của mắt, mũi, miệng các bạn chia khoảng một nửa của phần vòng tròn. Các bạn chấm bên dưới nha, thì các bạn sẽ có được vị trí của mắt của cậu bé nhỏ tuổi. Phía bên tay phải là mình sơ phát một chú cuốn nhỏ, và chú cuốn này đang ngồi nhìn ngước lên chú tiểu. Rồi, giờ mình đã sơ phát xong hình của bố cục tranh chú tiểu và chú cuốn ngồi kế bên. Và đây là những màu sơn dầu mà mình sử dụng cho bức tranh này. Các bạn tham khảo những màu này và chúng ta cùng nhau vẽ nhé. Trước khi bắt đầu vẽ bài này thì mình sẽ tiến tới giai đoạn lót nền. Đây là bước đầu tiên của bước lên màu. Và cái nền mình chọn là nền vàng chanh pha chút xíu trắng ha. Các bạn chọn màu vàng pha loãng, rồi các bạn quét đều lên trên bề mặt ton cho nó khô lại, rồi sau đó các bạn tiến hành đi sâu những phần khác, cứ quét cho đều ha. Bài này mình chọn chú tiểu mặc áo trang phục là áo lam, nên là các bạn có thể chọn màu xám, trắng pha với đen, rồi các bạn pha chút xíu màu xanh dương cho mình nhé, thì các bạn sẽ có được màu áo lam của chú tiểu. Bạn cứ tô đều trước đã, khoan hả vẽ những chi tiết lên trên áo sau. Và những vị trí vùng tay áo và phần thân nếu hơi bị dính nhau quá, các bạn muốn tách thì các bạn cho màu ở phần phía sau đậm lên một chút xíu, màu phần thân á, màu áo của phần thân cho đậm lên, các bạn cho chút xíu đen vào. Tương tự như vậy, khi mà các bạn muốn tách phần chân với lại phần tay áo, các bạn cũng đi màu hơi đậm lên một chút nhé. Và tiếp theo là mình lót nền cho chú cuốn. Chú cuốn ngồi kế bên mình sẽ lót màu trắng, mà trắng là trắng kem các bạn nhé.
pha màu trắng kem với chút xíu xám và bạn lót sơ cái phần thân. Sau khi các bạn lót xong phần thân của bạn chó, rồi sau đó các bạn tiếp tục lên phần mũi, mắt, miệng, tai và chân, thì các bạn dùng màu đen ha. Còn với màu da của vị sư thì các bạn pha màu đỏ cộng vàng, ít đỏ thôi nha, vàng rồi cho trắng nhiều vô thì các bạn sẽ có được màu da đẹp. Sau đó các bạn lót đều lên trên bề mặt da cũng như là tai của vị sư. Chú tiểu này để chỉnh chu cho đẹp thì các bạn nên đi cái áo có highlight độ sáng chút xíu ha. Mình lấy nguồn sáng là từ phía trên gội xuống, nên là phần mép trên của vai cũng như là của tay áo các bạn nhấn sáng lên cho mình. Phần sáng này các bạn pha thêm trắng ha, và những vị trí màu tối thì các bạn cộng thêm xanh dương cho mình nha. Những phần nào cần highlight sáng cho phần áo thì các bạn dùng màu trắng với vàng, pha chút xíu xám của áo, và các bạn vuốt nhẹ cho mình theo cái chiều của nếp gấp tay áo. Rồi sau khi chỉnh chu xong tương đối ổn phần nếp gấp của áo rồi thì các bạn chuẩn bị lên vẽ phần ngũ quan của chú tiểu. Phần ngũ quan của chú tiểu thì các bạn vẽ nhỏ thôi, các bạn dùng cọ tỉa ha, dùng màu đen với nâu pha lại với nhau, rồi sau đó các bạn chấm cho mình những vị trí như là chân mày, mắt, mũi và miệng. Ở phần miệng thì các bạn sẽ sử dụng màu hơi hồng một chút để cho môi của chú tiểu hơi đỏ hơn tí nha. Các bạn thấy không, mình đang dùng cọ tỉa nhỏ để mà mình thêm cho chú tiểu rõ về mắt cũng như là miệng ha. Để tăng được cái độ cute, các bạn vẽ các chi tiết ngũ quan nhỏ. Chân mày cũng cho bé bé xíu thôi nhé, các bạn đừng vẽ chân mày to rõ quá, vẽ hơi cong lại nhẹ thôi. Trước khi kết thúc bức tranh thì các bạn sẽ qua chỉnh chu cho bạn chó một tí, vẽ lại phần mắt và cho có một chút xíu độ biểu cảm của môi, cho môi hơi đỏ hồng lên,
và vẽ một chút xíu cái râu ở phần mép trên của mỏ của chú cuốn. Và cuối cùng, trước khi kết thúc bức tranh của chúng ta, các bạn đừng quên shadow là cái phần bóng đổ của chú Tiểu trên cái thảm ha, và shadow của bạn Cuốn ở dưới nền nhà. Và để tách được cái phần tay áo cũng như là phần vải của tay áo thì các bạn đi nhẹ cho mình màu trắng nha. Rồi, bây giờ là tranh của mình đã hoàn thiện rồi. Chúc các bạn có một bức tranh chú Tiểu thiệt là cute nha. Xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn lần sau. Xin chào.